quý vị ơi. Ôi xin chúc mừng đội Việt Nam nhé. Ôi thắng rồi, thắng rồi. Đây là cái khoảnh khắc ăn mừng của cổ động viên Việt Nam, là cái Việt Nam đã thắng rồi, thắng rồi. Ăn gol rồi, hay quá. Đây là các cổ động viên của Việt Nam đi cổ vũ thắng và sướng quá quý vị ơi. Đây các em học sinh cũng rất là nhiệt tình cổ vũ. Quý vị và các bạn đợi đón xem bão đêm nay tại Nha Trang nhá. Đây, rất là chúc mừng đội tuyển Việt Nam thắng rồi, thắng Công rồi. nhận đã hay đi. Đây thắng rồi. Tối nay sẽ có bão. Thắng rồi.